Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy, sau khi khép lại drama giữa Thiết Khách Điện và Kỵ Sĩ Điện, giải đấu tham gia lựa chọn thành viên Liệt Ma Đoàn chính thức tiến vào chung kết. Mở rộng thân thế một chút, Long Hạo Thần từ trong giấc mộng dần dần tỉnh táo lại. Đêm qua, những cảm giác thống khổ như cũ còn sót lại, nhưng so sánh với giờ cũng đã tốt hơn rất nhiều. Giáo Khoa lần nữa giúp Long Hạo Thần kiểm tra thân thể, nhất là kinh mạch cùng nội phủ, phát hiện cũng không có bởi vì kỹ năng hy sinh lưu lại di chứng gì, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Đã kiểm tra xong, Giáo Khoa lập tức tức giận mắng: "Trong mắt Long Hạo Thần ngươi còn có vị lão sư này sao?" Long Hạo Thần cúi đầu, khẽ đáp: "Lão sư, ta chỉ là hy vọng thông qua thực chiến tới kiểm nghiệm năng lực của mình, kích thích tự thân tiềm năng, dùng được kỹ năng hy sinh là ta đột nhiên lĩnh ngộ. Ngài đừng nóng giận, sau này ta sẽ không vọng động như vậy." Giáo Khoa nắm quả đấm lại hỏi tiếp: "Người hiện tại nói cho ta biết, người đến tột cùng là một gã thủ hộ kỵ sĩ hay là một gã trưởng giới kỵ sĩ?" Long Hạo Thần trầm mặc, hắn cũng không biết trả lời Dạ Khoa cái vấn đề này như thế nào. Dạ Khoa những lời này mặc dù là đang chửi hắn, nhưng hắn biết lão sư là quan tâm mình nhiều hơn. Rửa mặt sau ăn chút ít, Long Hạo Thần lại bắt đầu tu luyện. Mặc dù sáng sớm thân thể hắn đã khá, nhưng khôi phục tất cả đều là ngoại linh lực cùng thân thể bị thương. Nội linh lực hắn vẫn như cũ, hoàn toàn không có tiến triển gì, chỉ có thánh dẫn linh lô tự hồ khôi phục quang thải vốn có. Theo bản năng, Long Hạo Thần bắt đầu dựa theo phương thức tu luyện thường ngày mà tu luyện. Lấy ra tụ linh đan nuốt vào bụng. Nhất thời, trong cơ thể Long Hạo Thần khí huyết bị điều động, thân thể đối với quang nguyên tố trong không khí chợt tăng cường cảm ứng. Lúc này, thành dẫn linh lô tựa như một vực sâu không đáy, bất luận Long Hạo Thần hấp thu bao nhiêu quang nguyên tố, tất cả đều sẽ bị nó cắn nuốt sạch. Biến hóa duy nhất chính là bản thân thành dẫn linh lô phát tán ra màu vàng kim từ từ tăng cường. Ở bên trong thành dẫn linh lô, một giọt trạng thái dịch linh lực kia dần dần cũng có dấu hiệu tăng lớn. Cứ như vậy, Long Hạo Thần hoàn toàn đắm chìm trong trạng thái tu luyện của mình. Tu luyện tuy khô khan, nhưng hắn cảm thụ được sâu sắc từng lời mà cha hắn đã dạy trước đó. Long Hạo Thần không biết là thời điểm ban đầu Long Tĩnh Vũ cho hắn thánh dẫn linh lô, đã biết thánh dẫn linh lô trừ ở trong chiến đấu phụ trợ còn có cách dùng khác, chỉ bất quá hắn cũng không có trực tiếp nói cho nhi tử mà thôi. Sau 3 ngày liên tục tu luyện, Long Hạo Thần rốt cuộc cũng chạm tới trạng thái linh lực lỏng, đồng thời hắn cũng chính thức trở thành một gã ngũ giai kỵ sĩ. Liệt Ma Đoàn thi tuyển đối với Thánh Điện Liên Minh chính là trọng yếu nhất, đấu vòng loại ở 3 ngày trước cũng đã thuận lợi kết thúc. Hôm nay là giai đoạn trận chung kết, toàn bộ 60 người tham gia qua phương thức rút thăm bị phân đến 6 tổ. Phân biệt tại Thánh Minh Đại Thí Luyện trận tiến hành tuần hoàn. Lý Hinh và Long Hạo Thần dĩ nhiên cũng bắt gặp Lâm Hâm ở sảnh chính. Vừa gặp Lý Hinh đã không ngừng chi chóe với tên pháp sư hay ra vẻ kia, thật đúng là oan gia ngõ hẹp. Lúc này, bên trong phòng nghị sự đã tới không ít người. Tất cả đều là thiếu niên anh tài được chọn sau khi tham gia vòng đấu loại, cho nên ai ai cũng đều là cao thủ. Long Hạo Thần ý thức hướng chung quanh nhìn lại, rất nhanh hắn thấy được Dương Văn Chiêu cũng đồng dạng thấy được hắn. Cùng vòng đấu loại so sánh, sắc mặt Dương Văn Chiêu có vẻ có chút tái nhợt. Chứng kiến Long Hạo Thần, sắc mặt hắn rõ ràng đổi, trong ánh mắt liền toát ra địch ý rõ ràng. Lúc này, Thải Nhi cầm trong tay thanh trúc trượng, hiên ngang bước vào hấp dẫn sự chú ý của tất cả mọi người. Là nàng, đúng là nàng. Chính là ở chỗ này, lần nữa nhìn thấy Thải Nhi, trong lòng Dương Văn Chiêu rung động vô cùng lạ thường. Nàng có thể xuất hiện ở chỗ này, ý nghĩa nàng cũng tham gia thí tuyển Liệt Ma Đoàn lần này, cái này chứng minh tuổi nàng nhất định không tới 25 tuổi. Trong lòng Dương Văn Chiêu dâng lên quyết tâm mãnh liệt, nhất định một ngày nào đó hắn sẽ cùng nàng đấu một trận thật công bằng. Đúng lúc này, hắn chứng kiến Long Hạo Thần hướng về manh nữ dùng thanh trúc trượng chĩa xuống đất đi đến. "Thải Nhi, người thật sự tới." Long Hạo Thần bước nhanh tiến lên chào hỏi nàng. Quen biết đã lâu, hắn cũng chưa từng hỏi qua thân phận của nàng là gì. Lúc này, ở trên phía hàng ghế chủ tọa, chứng kiến Long Hạo Thần cùng với Thải Nhi ở cùng một chỗ trò chuyện, Ảnh Tùy Phong khẽ nắm chặt chiếc cốc trong tay. Trong lòng không khỏi suy nghĩ, Long Hạo Thần nếu sau này người dám bắt nạt Thải Nhi, ta nhất định sẽ không bỏ qua cho ngươi. Đến đây thì cũng hết tập 32 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.